Nếu có 40 củ, thay vì mua laptop gaming thì mình đã chọn build PC. Cái gì mà họ thế? Không phải lúc nào kích thước cũng quan trọng, thành phần mới quan trọng. Ở đây anh em sẽ có CPU Intel Core i5 12600K với hiệu suất cao hơn cả mẫu CPU i9, bo mạch chủ B660M TUF Gaming của ASUS, thẻ SSD có sẵn tản nhiệt, đặc biệt là RAM DDR4 của Corsair. Và vì mình là con gái nên mình sẽ chọn một chiếc card vừa to vừa dài. Không có tiền mua điều hòa thì cũng đừng lo. Tản nhiệt All-in-One Deep Cool với RAD 360 sẽ làm mát PC của các bạn khi chơi game hay làm việc. Tổng kết lại, nếu anh em nào muốn build một bộ PC gọn nhẹ, mát mẻ như Sầm Sơn thì chốt đơn ngay em này nhé.